đi vào lịch sử của Xuyen này. Ừ. Ánh sáng cái không có lấy nét được. Mà lúc thì có lúc thì dính thịt nè. nếu như vậy là nó lấy được. Ôi trời. Này chắc phải lâu lắm rồi. Còn cười là chứ sao. Gán cho còn tí nữa. Không ra luôn mới đọc chứ. Con sắp thoát chị đi xịm. Rồi là ngồi vậy luôn. Đà quá con. Gán còn tí xíu này nữa đây coi. Rồi. Trời ơi, chưa nha, tại vì lòi ra cái con này. Cái này là trong sự nghiệp lấy khóe của con vung tay. Trời. Cái này là khách bị lâu năm dữ nè. Ôi trời, dữ dằn. Cái gì? Ngừng đi con.